tính, bệnh Bechdel, viêm tuyến giáp trạng Hashimoto, bệnh Addison, bệnh teo liệt cơ. Người mắc bệnh tiểu đường dạng phụ thuộc insulin thường mắc các triệu chứng miễn dịch tự thân đa phát như viêm tuyến thượng thận, viêm tuyến giáp trạng Hashimoto. Các nhà nghiên cứu bệnh lý phát hiện thấy rằng chứng cứ trực tiếp về miễn dịch tế bào chính là sự thẩm thấu của tế bào lympho. Điều này chứng tỏ rằng dưới tiền đề bị cảm nhiễm virus, do phản ứng miễn dịch gây ra tình trạng tính miễn dịch tự thân của tế bào beta tuyến tụy, từ đó đưa đến tình trạng insulin tiết ra thiếu hụt trầm trọng, đó là lý do gây bệnh tiểu đường. 2. Học thuyết về khả năng mắc bệnh do di truyền. Kết quả nghiên cứu cho thấy tính chất di truyền của bệnh tiểu đường dạng phụ thuộc insulin là dạng di truyền nhiều gen. Nhờ các công trình nghiên cứu bệnh tiểu đường ngày càng đi vào chiều sâu, nên yếu tố di truyền về mặt gây bệnh tiểu đường ngày càng được làm sáng tỏ. Được biết, các nhà khoa học Mỹ đã phát hiện ra rằng nguyên nhân gây bệnh tiểu đường dạng không phụ thuộc insulin có mối liên quan với gen đột biến glucokinase. Người ta đã phát hiện ra mười mấy dạng đột biến khác nhau. Glucokinase là một chất xúc tác quan trọng trong quá trình chuyển hóa đường máu. Nó tham gia vào phản ứng phosphorylation của đường gluco, từ đó thúc đẩy việc hấp thụ và chuyển hóa đường gluco của gan. Thực ra thì glucokinase được sinh ra do gen glucokinase bị biến dị, không hề có hoạt tính, không thể phát huy công năng bình thường của nó. Ngoài ra, quan sát lâm sàng cho thấy tỷ lệ trẻ em có cha mẹ mắc bệnh đái tháo đường, mắc bệnh tiểu đường cao hơn con em người bình thường. Tỷ lệ mắc bệnh đái tháo đường ở các cặp song sinh từ một trứng cũng góp phần chứng thực thêm cho lập luận về di truyền. Tỷ lệ các cặp song sinh đều mắc bệnh tiểu đường ở lứa tuổi nhỏ là 50%, ở tuổi sau trưởng thành lên cao đến 90%. Nói như vậy không có nghĩa khẳng định rằng đời sau của những người mắc bệnh tiểu đường đều mắc bệnh tiểu đường cả. Điều đó cho thấy yếu tố di truyền ở đây không phải là bản thân mắc bệnh tật mà chỉ là di truyền gen thôi. Nói cách khác là di truyền khả năng dễ mắc bệnh tiểu đường. Cũng cho thấy rằng khi nguyên nhân bên trong chịu sự tác động của nguyên nhân bên ngoài thì mới phát bệnh. 3. Học thuyết về nhiễm virus. Thực tiễn nghiên cứu cho thấy sau khi bị cảm nhiễm các loại virus gây viêm não, viêm cơ tim và vi khuẩn Coxsackie B4 thì viêm nhiễm ở bộ phận tiết tố ngoài tuyến tụy tương đối nhẹ, nhưng viêm nhiễm ở đao tủy lại tương đối nặng, thì virus có thể gây ra bệnh tiểu đường mang tính thực nghiệm. Trong lâm sàng thì kháng thể trung hòa vi khuẩn Coxsackie B4 trong huyết thanh của người bệnh tiểu đường đòi hỏi nồng độ tương đối cao. 4. Học thuyết về hormone kép. Do sự phát hiện ra glucagon và nhận thức được tác dụng của glucagon, biết rằng đó chính là hormone làm cho hàm lượng đường huyết tăng cao. Trạng thái cân bằng giữa glucagon và insulin làm cho hàm lượng đường huyết được duy trì ở mức bình thường. Khi mức glucagon tăng cao thì bất cứ mức độ nào cũng đều xảy ra tăng hàm lượng đường trong máu dẫn đến bệnh tiểu đường. Để biết thêm về các nhân tố gây ra bệnh tiểu đường, kho sách nói.com.vn mời các bạn theo dõi nội dung sau. 28. Nhân tố nào gây ra bệnh tiểu đường? 1. Viêm nhiễm. Bệnh tiểu đường ở trẻ em có mối quan hệ rõ rệt với viêm nhiễm virus. Nói chung thì việc viêm nhiễm không hề gây ra bệnh tiểu đường, nhưng có thể làm cho các khả năng mắc bệnh tiểu đường tiềm ẩn có cơ hội bộc lộ ra mà thôi. 2. Béo phì. Béo phì trở thành một trong những nguyên nhân dẫn đến bệnh tiểu đường ở người trưởng thành, nhất là đối với phụ nữ béo phì ở độ tuổi ngoài 40, do khả năng hấp thụ insulin ở người béo phì bị giảm sút nên tính nhạy cảm đối với insulin bị suy yếu. 3. Thực phẩm. Quan niệm cho rằng ăn nhiều chất mỡ và chất đường thì dễ mắc bệnh tiểu đường. 4. Ít hoạt động thể lực. Rất khó khẳng định mối quan hệ giữa hoạt động cơ thể với bệnh tiểu đường, nhưng nếu tích cực hoạt động cơ thể thì ít bị béo phì, không béo phì thì ít khả năng mắc bệnh tiểu đường, nếu đã mắc thì có tác dụng giảm nhẹ bệnh tình. 5. Chữa đẻ. Người ta cũng nhận thấy giữa số lần chữa đẻ và bệnh tiểu đường có mối quan hệ. Người chữa đẻ nhiều thì khả năng bị tiểu đường lớn hơn. 6. Gia tộc có lịch sử bệnh tiểu đường và giảm sức chịu đựng đường cũng là một nguyên nhân nguy hiểm dẫn đến tiểu đường. Qua trình bày trên ta thấy di truyền gen được coi là nhân tố phát bệnh mang tính quyết định, còn các nhân tố khác như béo phì, nhiều lần chữa đẻ, các loại cảm nhiễm, kích thích từ môi trường là yếu tố dẫn dắt bệnh tiểu đường phát sinh, được coi là nhân tố quan trọng không thể bỏ qua. Tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh tiểu đường hiện đang áp dụng được xác định tại Hội nghị các hiệp hội nghiên cứu bệnh tiểu đường toàn quốc Trung Quốc họp tại Bắc Kinh tháng 2 năm 1982. 1. Người có các triệu chứng điển hình của bệnh tiểu đường hoặc bị các chứng như ngộ độc toan ceton, hàm lượng đường huyết khi bụng đói lớn hơn 7,28 mmol trên lít, tức 130 mg/trăm, hoặc hàm lượng đường huyết sau bữa ăn lớn hơn 8,96 mmol trên lít, tức 160 mg/trăm,
không cần làm thí nghiệm về ngưỡng đường gluco cũng đủ để chẩn đoán bệnh tiểu đường. 2. Đối với trường hợp cần tiến hành thí nghiệm ngưỡng đường gluco thì có thể tham khảo ở bảng sau. Bảng tiêu chuẩn chẩn đoán qua thí nghiệm ngưỡng đường gluco từ 0 giờ đến 2 giờ. Chỉ số đường huyết của mỗi lần là 1 điểm. Thời gian 0 giờ, hàm lượng đường trong tĩnh mạch là 7 mmol trên lít. Thời gian 0,5 giờ, hàm lượng đường trong tĩnh mạch là 10,64 mmol trên lít. Thời gian 1 giờ, hàm lượng đường trong tĩnh mạch là 10,08 mmol trên lít. Thời gian 2 giờ, hàm lượng đường trong tĩnh mạch là 7,84 mmol trên lít. Thời gian 3 giờ, hàm lượng đường trong tĩnh mạch là 7 mmol trên lít. Nếu trong 4 điểm, có 3 điểm trên tiêu chuẩn ở các thời điểm trong bảng trên thì được chẩn đoán là bệnh tiểu đường. Trong thí nghiệm ngưỡng đường gluco, nếu chỉ số hàm lượng đường huyết vượt quá giới hạn trên của chỉ số bình quân thông thường nhưng chưa đạt đến tiêu chuẩn thì kết luận là ngưỡng đường gluco giảm sút. 30. Tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh tiểu đường của Tổ chức Y tế Thế giới là gì? 1. Người có các triệu chứng bệnh tiểu đường, hàm lượng đường huyết khi bụng đói lớn hơn 7,84 mmol trên lít, tức 140 mg/trăm, hoặc chỉ số hàm lượng đường máu của bất kỳ một lần thử nào đó lớn hơn 11,2 mmol trên lít, tức 200 mg/trăm thì kết luận là mắc bệnh tiểu đường. 2. Nếu kết luận còn có chỗ khả nghi thì làm thêm thí nghiệm ngưỡng đường gluco. Người lớn uống 75 g đường gluco khi bụng đói, sau đó đo hàm lượng đường huyết. Nếu thời gian 2 giờ mà chỉ số hàm lượng đường máu lớn hơn 11,2 mmol trên lít, tức 200 mg/trăm thì có thể chẩn đoán bị bệnh tiểu đường. Thời gian 2 giờ chỉ số hàm lượng đường huyết nhỏ hơn 7,87 mmol trên lít, tức 140 mg/trăm thì coi là người bình thường. Thời gian 2 giờ mà chỉ số hàm lượng đường huyết từ 7,84 đến 11,2 mmol trên lít, tức từ 140 đến 200 mg/trăm kết luận là ngưỡng đường giảm sút. 3. Người không có triệu chứng tiểu đường, chỉ cần có một lần chỉ số hàm lượng đường huyết cao quá mức bình thường. Nếu khi làm thí nghiệm ngưỡng đường bằng cách uống đường gluco, sau 1 giờ chỉ số hàm lượng đường huyết lớn hơn 11,2 mmol trên lít, tức 200 mg/trăm, hoặc kiểm tra lại hàm lượng đường huyết khi bụng đói. Sau khi uống đường gluco 2 giờ, thấy hàm lượng đường huyết hoặc bất kỳ chỉ số đường huyết trong một lần nào đó vẫn cao, thì có thể chẩn đoán là mắc bệnh tiểu đường. 31. Phân loại bệnh tiểu đường như thế nào? Để tạo điều kiện thuận lợi khi theo dõi và chữa trị, căn cứ vào cơ sở bệnh lý của bệnh nhân, kết hợp với đặc điểm biểu hiện lâm sàng cũng như cách chữa trị tương ứng. Bệnh tiểu đường được chia ra 2 dạng là bệnh tiểu đường phụ thuộc insulin và bệnh tiểu đường không phụ thuộc vào insulin. Cách phân loại này đã được vận dụng phổ biến trên thế giới, có ý nghĩa chỉ đạo về mặt chữa trị lâm sàng và nghiên cứu. 1. Bệnh tiểu đường dạng phụ thuộc insulin, còn gọi là bệnh tiểu đường loại 1 hay tuyếp 1. Người mắc bệnh tiểu đường dạng này phải tuyệt đối phụ thuộc vào nguồn insulin đưa từ ngoài vào, tức là phải chữa trị bằng insulin đưa từ bên ngoài vào. Nếu không trị thường xuyên bị ngộ độc toan xeton, chữa trị không kịp thời có thể dẫn đến tử vong. Do độ tuổi phát bệnh thường là dưới 30, trong cơ thể người bệnh bị thiếu insulin trầm trọng. Khi xác định insulin trong huyết tương thấy thấp hơn mức bình thường nhiều, khá nhạy cảm với chữa trị insulin. Ngoài ra, một số ít bệnh nhân phát bệnh rất chậm, từ dạng không phụ thuộc insulin chuyển biến thành dạng phụ thuộc insulin. 2. Bệnh tiểu đường dạng không phụ thuộc vào insulin, còn gọi là bệnh tiểu đường loại 2 hay tuyếp 2. Bệnh tình thường nhẹ, quá trình mắc bệnh chậm, tuổi mắc bệnh thường từ 40 trở lên, cơ thể béo phì, mức hạ insulin trong cơ thể không rõ rệt. Có thể chỉ là triệu chứng insulin trong máu cao, cơ thể không nhạy cảm với insulin. Nói chung rất ít xảy ra nhiễm độc toan xeton, cũng không cần chữa trị bằng nguồn insulin đưa từ bên ngoài vào. Khi bệnh nhân bị cảm cúm hoặc mổ thì phải chữa trị bằng nguồn insulin đưa từ bên ngoài vào. Cũng có một số bệnh nhân uống thuốc hạ đường hiệu quả không tốt, phải chuyển sang chữa trị bằng insulin, nhưng sau khi dừng insulin cũng không xảy ra nhiễm độc toan xeton. Ngoài những trường hợp đặc biệt đó ra, đối với bệnh nhân tiểu đường dạng này, chỉ cần khống chế tốt chế độ ăn uống và thuốc hạ đường huyết là có thể thu được hiệu quả. Núi cao, giá màng, ai cũng hiểu được đoàn kết là sức mạnh. Mỗi người chỉ cần yểm trợ một phần nhỏ thôi thì góp nhặt lại, kho sách nói có thể thực hiện thêm một cuốn sách mới để mọi người cùng nhau hưởng lợi. Được như vậy thì nhất định nhân dân ta khai trí, đất nước ta hùng cường, sánh vai với các nước khác trên đà phát triển của lịch sử nhân loại, không phụ lòng mong mỏi và công ơn trời biển của Bác Hồ kính yêu vĩ đại. Đời người sống chẳng bao lâu, thoảng một cái thấy đã 10 năm, thoảng một cái tóc đã bạc màu, phủ du, ngắn ngủi, vô thường.
Đời là biển khổ, cảnh đau thương, mê đắm làm chi giấc mộng trường. Danh lợi thế quyền như bọt nước, tiền tài vật chất tựa xa xương. 2. Điều tra theo bệnh sử bao gồm bệnh sử tiểu đường, bệnh sử chữa đẻ không bình thường, bệnh sử cảm nhiễm và bệnh sử béo phì. 3. Triệu chứng lâm sàng: miệng khô rát, ăn nhiều háo đói, đái nhiều, béo phì hoặc sút cân, người mệt mỏi rã rời, các biểu hiện khác. 4. Các triệu chứng cùng phát sinh với tiểu đường: biến chứng mạch máu nhỏ, xơ cứng động mạch lớn, biến chứng hệ thống thần kinh, giảm sút thị lực. 5. Hóa nghiệm lâm sàng: kiểm tra hàm lượng đường huyết khi bụng đói, kiểm tra đường trong nước tiểu, làm thí nghiệm sức chịu đường gluco. 33. Khi chẩn đoán bệnh tiểu đường cần thực hiện những thí nghiệm kiểm tra nào? 1. Xác định hàm lượng đường huyết. Đường huyết khi bụng đói lớn hơn 7,28 mmol trên lít, tức 130 mg/trăm. Đường huyết 2 giờ sau bữa ăn lớn hơn 8,96 mmol trên lít, tức 160 mg/trăm. 2. Xác định hàm lượng đường trong nước tiểu. Xác định đường niệu buổi sáng sớm trước khi ăn điểm tâm là dương tính. Định lượng đường niệu 24 giờ nói chung ở mức 0,5 đến 5 gram%. 3. Thí nghiệm ngưỡng đường áp dụng cho người mắc bệnh mức nhẹ. Yêu cầu ăn uống nhiều đường, mỗi ngày từ 300 đến 400 gram. Có 3 phương thức sau. 1. Là thí nghiệm ngưỡng đường bằng cách uống đường gluco, OGTT, biểu hiện ngưỡng đường giảm sút. 2. Thí nghiệm chịu đường bằng gluco tĩnh mạch, IVRT, biểu hiện ngưỡng đường giảm sút. 3. Thí nghiệm tim tĩnh mạch D860. Trước khi thí nghiệm thì cho một lượng nhỏ cotin đường để đưa bệnh nhân vào trạng thái bị kích thích, dễ dàng quan sát phản ứng của người bệnh đối với đường gluco hay D860 có pH thấp hay không. 4. Xác định insulin. Khi bụng đói, chỉ số bình thường là 5 đến 25 ml đơn vị. Nếu bệnh thuộc dạng phụ thuộc insulin thì sẽ giảm thấp hoặc không đo được. Nếu bệnh thuộc dạng không phụ thuộc vào insulin thì chỉ số kiểm tra có thể nằm trong phạm vi bình thường hoặc cao hơn một ít. Thí nghiệm giải phóng insulin. Nếu bệnh thuộc dạng phụ thuộc insulin thì sẽ hiện ra đường đồ thị bằng thấp hơn hoặc không đo được, không có đỉnh cao. Với dạng bệnh không phụ thuộc insulin thì đỉnh cao thấp hơn mức bình thường hoặc đỉnh cao lên chậm. 5. Khi bụng đói, chỉ số bình thường là 0,56 cộng trừ 0,29 mmol trên lít. Chỉ dẫn xác định bệnh thuộc dạng phụ thuộc insulin sẽ là giảm sút hoặc không đo được. Bệnh thuộc dạng không phụ thuộc insulin thì sẽ ở phạm vi bình thường hoặc thấp hơn một chút. Thí nghiệm giải phóng C-peptide, đồ thị biểu diễn giống thí nghiệm giải phóng insulin. Kho sách nói.com.vn đang giới thiệu đến các bạn nội dung chương 2 của quyển sách Bệnh tiểu đường và cách phòng chữa. Mời các bạn cùng kho sách nói.com.vn tiếp tục theo dõi nội dung của chương 2. 34. Nguyên lý phát bệnh của bệnh tiểu đường loại 1 và loại 2 là gì? Nguyên lý phát bệnh của bệnh tiểu đường loại 1 có mối quan hệ mật thiết với cơ chế phát bệnh cảm nhiễm virus và miễn dịch tự thân. Nguyên lý phát bệnh của bệnh tiểu đường loại 1 mang tính chất thời tiết. Sau khi bị nhiễm virus thì hạt tế bào tuyến tụy giảm thiểu rõ ràng, kháng thể trung hòa tăng cao, chức năng tiết insulin bị phá hủy. Do vậy, tỷ lệ phát bệnh tiểu đường tăng cao. Bệnh nhân tiểu đường loại 1 thường mắc thêm các bệnh miễn dịch tự thân khác. Trong các phủ tạng đều xuất hiện kháng thể miễn dịch do tế bào lympho thẩm thấu tuyến tụy làm cho tế bào bị tổn hại nên sinh ra bệnh tiểu đường. Nguyên lý phát bệnh của bệnh tiểu đường loại 2 chủ yếu là do lượng insulin tiết ra không đủ. Hiện tượng này đã xảy ra trước khi mắc bệnh tiểu đường. Có đến 80% số người mắc bệnh tiểu đường loại 2 trước khi mắc bệnh tiểu đường đã có lịch sử ăn quá nhiều và béo phì. Béo phì được coi là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến kháng thể insulin. 35. Mỡ là gì? Khi mắc bệnh tiểu đường thì ảnh hưởng như thế nào đến chuyển hóa mỡ? Mỡ chủ yếu cấu thành bởi stearic acid, cetylic acid và glycerol. Đó là dạng dự trữ năng lượng tốt nhất trong cơ thể. Thành phần mỡ trong ăn uống bao gồm: 1. Các loại thức ăn chứa nhiều fatty acid không bão hòa như dầu thực vật, dầu cá, dầu ngũ cốc, các loại mỡ gia cầm. 2. Các loại thức ăn chứa nhiều fatty acid bão hòa như mỡ lợn, mỡ bò, mỡ cừu, bơ, dầu coca. Có thể ví các tổ chức mỡ là kho dự trữ năng lượng trong cơ thể với hai nhiệm vụ. Khi mỡ bị tiêu hóa hấp thụ thì phần nhiên liệu dư thừa sẽ được tích trữ lại dưới hình thức triglycerid. Khi bị đói khát thì mở kho để phân giải mỡ nhằm đáp ứng nhu cầu năng lượng cho các tổ chức trong cơ thể. Trừ não và hồng huyết cầu trong máu ra thì có thể một nửa năng lượng là do mỡ chuyển hóa thành. Nếu tận dụng mỡ thì sẽ giảm bớt được năng lượng tiêu hao protein. Khi mắc bệnh tiểu đường thì việc tổng hợp mỡ trong cơ thể bị giảm sút, quá trình phân giải lại tăng nhanh.
gây ra tình trạng rối loạn chuyển hóa mỡ, làm cho hàm lượng lipid trong máu tăng cao, thậm chí gây ra hiện tượng mạch máu lớn và mạch máu nhỏ bị xơ cứng. Trong lâm sàng xuất hiện triệu chứng hàm lượng lipid trong máu tăng cao, gan nhiễm mỡ, huyết áp cao. Khi đã mắc các triệu chứng này thì phải cẩn thận đề phòng tích cực chữa trị. 36. Protein là gì? Khi mắc tiểu đường thì ảnh hưởng như thế nào đến chuyển hóa protein? Protein là một hợp chất cao phân tử, trong đó chứa nhiều đạm. Đơn vị cấu thành cơ bản nhất là amino acid. Có đến 20 loại amino acid tham gia hợp thành protein. Trong đó có 8 loại cơ thể con người không có khả năng tự tổng hợp mà phải được cung cấp dưới dạng thức ăn. Đó là các loại lysine, tryptophan, phenylalanine, leucine, isoleucine, threonine, methionine, valine. Protein được coi là thành phần kết cấu chủ yếu của tổ chức, nên nó luôn luôn ở trạng thái tự đổi mới. Cơ thể con người không có nơi đặc biệt nào để dự trữ protein, nên cơ bắp trở thành kho điều tiết protein tạm thời. Một số loại thực phẩm chứa nhiều protein như thịt nạc, cá, trứng gà, các loại đậu và chế phẩm từ đậu. Sau khi được cơ thể tiêu hóa hấp thụ, tham gia tổng hợp protein dưới dạng amino acid nhằm bù đắp những mất mát về mặt sinh lý. Trong tình trạng bình thường, mỗi người một ngày chỉ cần ăn vào người 50g protein là đủ. Nhưng khi mắc bệnh tiểu đường thì chuyển hóa protein bị rối loạn, tức là công việc tổng hợp bị cản trở, nhưng khâu phân giải lại tăng cường. Do đó, dẫn đến tình trạng tăng hàm lượng đường huyết, lượng protein bị tiêu hao nhiều hơn, làm cho thân thể người bệnh ngày càng gầy sút, sức đề kháng trước bệnh tật giảm yếu. Đó là điều kiện dễ dàng phát sinh ra các chứng bệnh cảm nhiễm kèm theo. – 37. Carbon hydrate là gì? Khi mắc bệnh tiểu đường thì ảnh hưởng như thế nào đến chuyển hóa carbon hydrate? Nói nôm na, carbon hydrate chính là đường. Trong đó có thể chia làm 3 loại. 1. Loại đường đơn tinh thể gồm đường gluco, đường ribosi và deoxyribosi trong tế bào. 2. Đường tinh thể kép gồm đường mía, đường malto, đường lactose. 3. Là đường đa tinh thể gồm tinh bột, cellulo, các đường nguyên được tích trữ trong gan, các loại đường ăn và lương thực như gạo, bột mì, bột ngô, khoai, sơn được. Carbon hydrate là nguồn nhiệt lượng chính yếu và rẻ tiền nhất được con người hấp thụ qua bữa ăn. Nó còn tham gia vào nhiều hoạt động chuyển hóa của tế bào, cũng là vật chất quan trọng cấu trúc nên cơ thể con người. Nó tồn tại trong cơ thể con người dưới dạng đường gluco và đường nguyên. Đường gluco cho con người hấp thụ hoặc tự chuyển đổi nếu cơ thể cần phải huy động năng lượng cần thiết, và tổ chức được cung cấp đủ oxy thì mới có thể oxy hóa để phân giải. Sản phẩm cuối cùng của quá trình trao đổi chất là carbonic và nước. Carbonic đi qua phổi thải ra ngoài, còn nước qua thận thải ra ngoài. Khi mắc bệnh tiểu đường do công năng của tuyến tụy bị suy kiệt, không thể điều tiết một cách có hiệu quả mức đường trong máu, sẽ gây ra hiện tượng rối loạn về chuyển hóa đường. Các khâu phân giải, lợi dụng và hợp thành đường đều gặp trục trặc. Khá nhiều ion gluco trôi trong máu, làm cho hàm lượng đường huyết tăng cao. Trong nước tiểu do thận thải ra sẽ chứa đường niệu. 38. Vì sao bệnh nhân tiểu đường hấp thụ nhiều mỡ sẽ xảy ra hiện tượng ketonuria? Nếu như ở người bình thường thì ketonuria được cơ bắp thu nhận, nhưng ở người bị tiểu đường thì quá trình chuyển hóa mỡ trong cơ thể bị rối loạn. Hợp thành thì gặp khó khăn, trái lại phân giải lại tăng nhanh, các ion fatty acid được giải phóng ra nhiều hơn. Có khá nhiều mỡ ở trong gan không được hoàn toàn oxy hóa phân giải, sản sinh ra khối lượng ketonuria. Ketonuria được cấu thành bởi acetacetic acid, hydroxybutyric acid và acetone. Ketonuria dồn đóng trong máu, vượt quá nhu cầu của tổ chức trong cơ thể sẽ gây ra triệu chứng nhiễm ceton trong máu. Ketonuria qua trao đổi chất ở thận thải ra ngoài hình thành ceton trong nước tiểu. Khi kiểm tra thấy rằng ketonuria trong nước tiểu biểu hiện dương tính. Nếu người bệnh tiểu đường hấp thụ quá nhiều mỡ, làm tăng gánh nặng chuyển hóa mỡ thì sẽ sản sinh ra ceton trong nước tiểu. Trong ăn uống, người bị tiểu đường cần đặc biệt chú ý vấn đề này, tránh những hậu quả xấu. 39. Đường trong máu là gì? Vì sao sinh ra đường trong máu? Nồng độ đường trong máu được duy trì như thế nào? Đường gluco chứa trong máu được gọi là đường huyết, có 3 con đường tạo thành đường huyết. 1.
Đường được hấp thụ qua bữa ăn, sau đó qua ruột dạ dày thấm vào trong máu. 2. Khi bụng đói thì đường nguyên được tích trữ ở gan và trong cơ bắp sẽ phân giải ra đường để bổ sung. 3. Qua tác dụng dị hóa của đường thì protein, mỡ được chuyển hóa thành ion gluco, giải phóng vào trong máu. Nồng độ đường trong máu được điều tiết liên tục bởi hormone nội tiết. Insulin có khả năng hạ hàm lượng đường huyết, hormone adrenaline-cortin tuyến thượng thận, glucagon lại có tác dụng làm tăng hàm lượng đường trong máu. Nếu như thứ hạ nồng độ không đủ mà thứ tăng nồng độ lại thừa thì sẽ trở thành nguyên nhân chủ yếu tăng hàm lượng đường huyết. Ngoài ra, nếu suy chức năng gan cũng sẽ làm cho đường huyết tăng từng lúc. 40. Glucosen gan là gì? Glucosen gan được sinh ra như thế nào? Glucosen gan còn gọi là đường nguyên trong gan là vật chất được tạo thành bởi sự trùng hợp của nhiều phân tử đường gluco. Nó được tích trữ trong gan dưới dạng glucogen, khi vào cơ thể cần đến thì được phân giải thành đường gluco, sau đó chuyển hóa thành năng lượng. Ở người bình thường thì hàm lượng glucogen trong gan khoảng 100 g. Các nguồn tạo ra glucogen gan là: 1. Sau khi thức ăn được ăn vào dạ dày và ruột sẽ tiêu hóa hấp thụ vào máu, còn đường gluco, đường hoa quả, đường lactic được hấp thụ vào gan. Trong đó 60% đến 70% chuyển hóa thành glucogen để dự trữ. 2. Khi bụng đói thì hiện tượng dị hóa glucogen tăng lên, nói cách khác là protein phân giải thành amino acid, ở gan chuyển đổi thành glucogen, còn mỡ thì chuyển hóa thành glycerol, ở gan chuyển đổi thành glucogen. Khi cơ bắp co bóp thì sẽ tạo ra lactic acid, khi trao đổi chất ở gan thì có thể chuyển hóa thành glucogen trong cơ. Ăn uống hàng ngày chính là nguồn bổ sung glucogen liên tục để giảm bớt tác dụng dị hóa của glucogen, còn protein trong cơ thể thì được dự trữ tốt hơn. 41. Đường trong cơ thể được tạo ra bằng cách nào? Nó có tác dụng gì đối với hàm lượng đường trong máu? Mời các bạn cùng kho sách nói.com.vn theo dõi nội dung dưới đây để hiểu thêm về vấn đề này. Gan có khả năng sinh ra đường, cũng là nơi chủ yếu chuyển hóa glucogen. Ở người bình thường thì sau 3 bữa cơm hàng ngày, thức ăn sẽ được tiêu hóa hấp thụ, lợi dụng, đường huyết dần dần hạ xuống, gây ra tình huống năng lượng không đủ, nghĩa là gây ra cảm giác đói khát. Khi đó, nhiệt lượng sẽ không ngừng được bổ sung bởi việc phân giải và dị hóa glucogen. Hàng ngày có 100 đến 150 gram đường gluco được tạo thành, trong đó 90% được tạo thành ở gan, còn khoảng 10% được tạo thành ở thận. Gan có tác dụng điều tiết tính ổn định mức hàm lượng đường huyết. Khi ăn vào thì đường huyết sẽ dần dần tăng cao. Dưới tác dụng của insulin thì phần đường gluco thừa ra sẽ được hợp thành glucogen dự trữ ở gan. Khi cơ thể cần huy động năng lượng thì glucogen sẽ được chuyển hóa trở lại thành đường gluco, giải phóng vào trong máu để đáp ứng đầy đủ năng lượng cần thiết cho các tổ chức cơ bắp. 42. Thế nào gọi là tác dụng dị hóa của glucogen? Nó bị ảnh hưởng bởi các hormone nào? Từ những vật chất không thuộc dạng đường chuyển đổi thành gluco và glucogen, quá trình này được gọi là dị hóa. Trong điều kiện bình thường thì nó được diễn ra tại gan. Trong quá trình dị hóa glucogen, được thúc đẩy bởi glucogen hormone tuyến thượng thận, choline đường và bị chống trả bởi insulin. Nhưng khi thiếu insulin, còn glucagon, hormone tuyến thượng thận, adrenaline và cortin lại quá nhiều, làm cho dị hóa glucogen tăng cường thì glucogen được gan cung cấp nhiều hơn. 43. Người bị tiểu đường 2-3 ngày không ăn cơm, vì sao bụng đói mà đường huyết vẫn cao? Khi người bị tiểu đường 2-3 ngày không cần ăn cơm, thì sự phân giải và dị hóa glucogen sẽ được tăng cường, nhằm không ngừng bổ sung sự thiếu hụt đường gluco trong máu, để duy trì nhu cầu đời thường cho đường huyết. Khi bụng đói, 75% đường trong máu được gan phân giải glucogen để cung cấp, 25% là do dị hóa glucogen. Tuy nhiên, nếu tình trạng nhịn đói kéo dài thì dễ xảy ra